Dạ, A Di Đà Phật. Dạ, năm nay con nhập lồng đèn về sớm hơn mỗi năm ạ. Lồng đèn năm nay con nhập số lượng rất là nhiều. Con sợ tắt biên nên con nhập hàng về sớm để cho đồng tu đặt kịp Tết treo ạ. Năm nay con làm 3 size ạ, rất là chuẩn nét ạ. Rõ nét hơn năm ngoái, chữ Nam Mô Di Đà Phật, hoa mai ạ. Đây là size kéo thẳng, size 20 x 40 ạ. Dạ, tiếp theo là size 30 x 60, con có 3 size. Đây là size 30 ạ. Dạ, có hoa mai bên hông rất là đẹp ạ. Tiếp cuối cùng là size 35 x 70 ạ. Quý đồng tu có đặt để treo Tết hay là cúng dường cho chùa đạo tràng mình để ăn tất niên thì liên hệ con sớm nha. Tại vì năm nay con sợ tắt biên nên không có lồng đèn để bán con về số lượng rất là nhiều ạ. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, số lượng rất là nhiều ạ.